Hello anh em, mình mới múc được bộ keycap DD Plastic XDA Profile XDA Profile cao 9mm. XDA nó có hai chiều cao nhé, một loại là chiều cao 7mm và loại thứ hai là chiều cao 9mm. Thì cái của mình nó là 9mm. Đây, 9mm. Anh em chờ xíu mình lấy nét cái này. 9mm đây anh em. Nó có tổng cộng là 137 nút và có cái hộp giấy, hộp bìa đây. Hộp giấy tổng cộng là tới 3 khay lận. 137 nút thì là nó đã cân mọi layout rồi, cân được hết các layout. Ví dụ như là ship thì có ship 1.75U và ship 2.15U, dùng được cho cả full size, cho tùm lum layout hết, 60, 61, 68 gì quất hết luôn. Mình thấy là cái bộ này nó có khá là nhiều nút novel, rất là dễ thương. Ví dụ như con ong màu xanh này, mấy cái ký tự tròn này, rất là nhiều những phím ký tự như thế này, hoặc là những phím ký tự cam như này, khá là nhiều nhé. 4 này, bên ngoài 5 nút, tổng cộng là 9 nút ký tự như này. Có tất cả là 3 thanh space, 3 màu khác nhau, rất là dễ thương. Màu cam này, màu trắng và màu xanh. Tất cả đều có chữ ký tự ở trên. Keycap cũng như là các keycap này, ngắn hay là dài thì nó đều rất là dày. Độ dày của nó là 1.5mm và cái mức độ hoàn thiện của sản phẩm này rất là cao. Anh em nhìn thấy này, các cái góc của nó đều được gia cố thêm một cái phần nhựa, mình tạm gọi nó là như vậy, rất là dày và cân bằng. 3 thanh space này đều rất là thẳng, đặt lên mặt phẳng là nó không bị chông chênh, không bị vênh gì hết luôn. Gõ là bao đầm luôn, rất là dày nhá, cảm giác dày và cầm rất là chắc tay, đầm tay. Cái màu của nó thì nhìn vậy thôi chứ nó không phải là màu trắng, nó là màu trắng đục, hơi đục, hơi ngà. Thực ra thì mình thích cái màu này hơn là màu trắng. Anh em biết tại sao? Tại vì là dùng màu trắng thì nó rất dễ dơ. Ví dụ như mấy cái cherry mà trắng tinh này, dùng vài hôm là nó đen thui. Mình đâu thể nào mình đảm bảo lúc nào tay mình cũng sạch khi mà mình gõ phím đâu, đúng không? Ví dụ vừa chơi game vừa ăn chẳng hạn, tay đầy đồ ăn bám lên, hoặc là trong lúc làm việc mồ hôi tay nó ra là tùm lum thứ bụi bẩn, mình không thể nào mình tránh được. Cho nên là trắng quá thì nó cũng nhanh dơ lắm. Nên cứ đục này thì nhìn lại hay, nhiều khi là nó dơ rồi nhưng mà nhìn cũng không biết, nhìn kỹ mới thấy. Lâu lâu phải vệ sinh một lần. Cái XDA Profile này nó có một cái đặc điểm là như thế này. Đấy là khi mà anh em dùng những cái profile khác, ví dụ Cherry hay là OM, thì anh em thấy là nó có cái độ võng, đúng không? Các cái round của nó rất là rõ ràng. Ví dụ như là 1, 1, 2, 3, 4 thì nó rất là rõ ràng ở chỗ là nó sẽ tạo một cái hình vòng cung, nó sẽ tạo một cái parabol, một cái lòng chảo cong ở xuống. Nhưng mà riêng cái XDA này và XDA này với lại thằng DSA là tất cả các phím ở các hàng của nó là đều bằng nhau hết. Đó, anh em nhìn thấy không? Nó bằng nhau, không có rao riếc gì ở đây cả. Cho nên là nút ở hàng R4 có thể lắp xuống R1 và ngược lại, R1 có thể lắp lên R4 được bình thường, không có gì hết. Đấy là cái đặc điểm của nó. Nó giống như cái bàn phím laptop ấy, nó cứ thẳng tuột đi. Xét về mặt công thái học ấy, thì nó không được đánh giá cao về mặt công thái học. Tuy nhiên là nó ra đời ấy, là cũng có lý do của nó. Nó để phục vụ cho những người mà đang sử dụng những bàn phím giả cơ, hoặc là những bàn phím, ví dụ như bàn phím laptop đi, là nó thẳng, đúng không? Thì khi mà chuyển sang chơi bàn phím cơ ấy, thì họ dùng cái bộ keycap này họ sẽ đỡ bị bỡ ngỡ. Và sau một thời gian sử dụng, họ gõ quen cái bộ keycap này rồi, lúc đó thì nếu như mà họ muốn đổi sang những cái đồ file khác, nó có round rõ ràng hơn, ví dụ như Cherry, OM này, hay là SA chẳng hạn. Thì lúc đó họ đã có cái bước làm quen với cái bộ này rồi, thành ra là lý do là nó thẳng là như vậy. Đó, anh em thấy không?
nó thẳng hết luôn. à, Thêm một cái nữa đấy là cái bộ này ấy, do là cái phím của nó cao, như khi nãy mình nói là nó cao tới 9mm, thành ra là nó sẽ hợp với những cái cây mà có cái cạnh, có cái thành của cái tóc cây là dày. Nếu như mà cái thành tóc cây nó mỏng, chẳng hạn như mấy con mà chai mao á, thì cái thành của nó sẽ bị hút vào, và mình nhìn từ trên xuống thì mình sẽ chỉ thấy mỗi keycap thôi, không thấy cái cây đâu cả. Đó. Cho nên là bộ này mình nghĩ là nó hợp với những cái bàn phím, những cái kit, những cái cây, những cái bàn phím có top cây dày một chút. Ví dụ như con KPD của mình là cũng được coi là dày này, hoặc là như RKG68 này, hay là FL680 này, NG68 này, cũng đều là những con mà có cái thành cây nó khá là dày. Những con mà có top mount á, đó, những con mà có top cây á, đó, thì hầu hết là cái thành nó dày. Thì cái bộ này phù hợp. Ok, thì chắc là bây giờ mình sẽ sound test. Khoan, trước khi sound test thì mình sẽ test thử led để anh em xem là cái led khi mà lắp cái bộ keycap cao này lên thì nó sẽ như thế nào nhé. Đây, mình tắt đèn đi đã. Rồi, đó, như anh em thấy là so với như trong video hôm qua mình lắp bộ Cherry đúng không? Thì so với Cherry á, Cherry thì nó thấp mà. Đó, so với Cherry thì là nó đã chắn, nó đã che sáng đi khá nhiều đúng không? Không, thực ra nói che sáng không phải, mà là nó cái đèn á, do là cái thành của cái keycap rất là cao cho nên là đèn nó hắt lên không được nhiều. Đó. Đèn hắt lên không được nhiều đúng không? Anh em thấy không? Đó. Cái này thì mình phải hy sinh thôi. Ngay cả khi anh em dùng FSA này, ASA hay là dùng SA chuẩn cũng vậy, hoặc là thằng GSA đó, nó rất là cao á, thì nó cũng bị giống như cái bộ này. Mình nghĩ đây cũng không phải là vấn đề gì lớn lắm, bởi vì khi mà vào buổi tối thì chúng ta vẫn nhìn thấy đèn bình thường mà, đúng không? Đó, khi mà vào tối thì nó vẫn mình vẫn thấy được đèn bình thường mà, có điều là nó không sáng lắm thôi, đúng không? Rồi, ok. Bây giờ mình sẽ sound test anh em nghe cái âm thanh của nó khi mà gắn lên phím thì nó sẽ như thế nào nhé. Mình dùng với lại suite Get Pro Yellow, Get Pro Milky Yellow. Có một cái đặc điểm đấy là những cái bộ keycap mà nó dày như thế này này, dày tới 1.5mm này, như này này, dày dặn như thế này, thì khi mà lên phím ấy, cái âm của nó sẽ khiến cho cái âm gõ phím rất là trầm đục, rất trầm. Đó. Thường thì những bộ cao ấy, nó sẽ tạo ra cái âm vang, đúng không? Nó sẽ tạo ra một cái độ vang nhất định. Tuy nhiên nếu như mà cái thành keycap của nó dày thì là cái độ vang đấy nó vừa phải thôi, nhưng mình sẽ nghe được cái âm của nó là trầm. Còn nếu những bộ mà nó cao, ví dụ như bộ SA clone chẳng hạn, đó, thì cái thành nó mỏng dính thì anh em gõ cỡ nào chắc chắn là nó cũng sẽ vang, cực kỳ vang rồi, chứ nó không được trầm gọn như những bộ mà có thành keycap dày như thế này. Đó. Ok, bây giờ mình sẽ test thử âm thanh anh em nghe nhé. Đây mình hạ cái máy xuống một chút nữa, nghe cho nó rõ. Ok. Bắt đầu rồi. Spider. Anh em nghe rõ ràng là cái âm nghe nó rất là thấp key đúng không? Nghe rất là thấp key. Đó, cái thành keycap nó rất là dày. Anh em ngay cả khi mà anh em có sử dụng với những cái suite mà cái tiếng của suite nó là lucky, ví dụ như mấy con Aco chẳng hạn,
thì khi mà anh em lắp cái bộ keycap này lên, cái tiếng nó cũng sẽ ngả sang thấp key. Đó. Và bởi vì là cái âm gõ phím ấy, nó được tổng hòa từ nhiều yếu tố, từ switch này, từ keycap này, từ case, cái cây mình xử lý như thế nào đó, thì bộ keycap nó cũng đóng một phần rất là quan trọng khi mà mình sử dụng những cái bộ mà nó có cái chiều cao và sau đó cái thành của nó lại dày nữa, thì cái âm của nó nghe nó rất là thấp key, nghe rất là đã. Ok, hôm nay chỉ vậy thôi. DD Plastic, một bộ keycap mà mình thấy là giá của nó cũng khá ok, khá ổn. Mới hình như khoảng tầm 800 hay 800 mấy đấy. Còn nếu mà anh em mua cũ thì chắc khoảng tầm hơn 600. Anh em có thể kiếm một bộ về để mình chơi thử xem là như thế nào. Ok, xin cảm ơn anh em đã xem video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại anh em ở những video lần sau.